Hồi đó tôi mê bia lắm, mê đến mức mẹ tôi phải ra tận quán kéo về, vừa đi vừa mắng đánh cái gì mà đánh hoài không vô đại học được. Nhưng mà đâu ai hiểu, đánh hụt hoài cũng là một phần của hành trình vĩ đại. Rồi một ngày đẹp trời, tôi thấy người ta đánh bằng cây cơ gì đó nhìn sang trọng, mượt mà như diễn viên Hàn Quốc. Hỏi ra mới biết, ngọc Mỹ, cây cơ ngọc Mỹ. Tôi cắn răng dành tiền, bỏ lỡ mấy lần ăn lẩu cùng bạn, cuối cùng cũng rước em nó về. Và bạn biết gì không? Từ ngày có cây cơ ngọc Mỹ, tôi trở thành người khác. Cú đánh chuẩn hơn, phong thái đĩnh đạc hơn, và gái trong quán nhìn tôi cũng hơi khác. Tưởng tượng xem, bạn cầm cây cơ bóng loáng, vân gỗ xịn sò, vào thế như một vị thần bia, cú đánh điêu luyện khiến mọi người nín thở. Rồi bi vô, đỉnh chưa? Tôi không nói là cơ ngọc Mỹ sẽ giúp bạn thành cao thủ sau một đêm, nhưng chắc chắn bạn sẽ cảm thấy đẳng cấp lên một bậc, ít nhất là trong lòng chính mình. Và biết đâu, cũng như tôi, từ một người bị gọi là ăn chơi, bạn sẽ là người dạy lại lối chơi cho người khác. Hiện tại đang có giảm giá đến 20%, tặng kèm bao đựng da cao cấp, đánh vừa đẹp vừa sang, nhìn là muốn mua, cầm là muốn đánh. Bấm giỏ liền đi, không là hết đó. Số lượng có hạn, không nói chơi đâu. Anh em mua cơ bấm giỏ nha. Nghe con AI để đau đầu quá anh em.